Vậy Life AI cung cấp sản phẩm dịch vụ gì? Như đã nói, đây là một nền tảng chăm sóc y học chính xác cho người dùng, nên Life AI sẽ liên tục thêm vào các sản phẩm dịch vụ, các AI chuyên ngành liên quan tới lĩnh vực chăm sóc sức khỏe, dinh dưỡng và y tế. Hiện nay trên Life AI bạn sẽ được sử dụng 30 gói dịch vụ giải mã gen của Genetica, các sản phẩm của thương hiệu dược mỹ phẩm cao cấp Thái Lan Son với 20 năm kinh nghiệm, các thiết bị đeo hỗ trợ giấc ngủ có sử dụng trí tuệ nhân tạo để cá nhân hóa giúp bạn đi vào giấc ngủ tốt hơn của hãng Brand. Trong thời gian tới, sẽ có hàng chục đến hàng trăm mini app với những sản phẩm dịch vụ đặc biệt có trên Life AI. Với một cộng đồng đã xây dựng, mỗi khi có thêm dịch vụ sản phẩm, thu nhập của bạn sẽ có cơ hội tăng lên không giới hạn.